trong 100% hết thì em sẽ chạy đi gửi. Thì em gửi là ở trong Quân đội Nhân dân Việt Nam, rất là tính và rất là chuyên nghiệp, là người ta sẽ giao tận nhà cho các bạn. Cho nên là giao tận nhà và đóng thùng gỗ luôn nha, đóng thùng gỗ như các bạn mua mấy xe nhập Ý, xe thùng, xe Nhật Thái xưa vậy đó. Thì bây giờ là em sẽ đi gửi cái xe quay RS 2280 này về ngoài Thanh Hóa. Đó, đây nè. Ở khu quân đội đó thì ở trong đây người ta không cho quay phim. Các bạn thấy bản quân đội nhân dân không? Đó thì bây giờ là tới đây là mình xin phép mình tắt thôi. Chào 500 em YouTube. Rất vui khi được gặp lại 500 em YouTube trong chuyên mục là dọn quay RS. Và đây là chiếc quay RS thứ hai trong năm nay. Hôm nay là ngày 6 tháng 5 năm 2021. Thì mình tiến hành là mình review về xe quay RS màu vàng này của anh trai đến từ Thanh Hóa. Chính xác luôn là anh trai đến từ Thanh Hóa. Thì do mấy bữa có sự nhầm lẫn cho nên mình cứ tưởng ở ngoài Bắc hay là ở đâu mình quên mất rồi. Thì xe quay RS này mình dọn trong tổng khoảng thời gian là từ 4 đến 5 tháng một dòng xe, một chiếc xe quay RS này. Xe rim Thái hoặc là quay Thái mình sẽ dọn lâu hơn, quay RS mình sẽ dọn nhanh hơn. Và vì lý do là anh trai ở xa cho nên xe quay RS này mình dọn là trước khi mà mình dọn cái quay RS, quay S100 đỏ nữa, nhưng mà mình giữ lại mình đi. Bởi vì chủ xe này người ta không có ở đây, cho nên là mình muốn đi nhão hết cái xe luôn, cái máy nó chuẩn đồ hết, đồ đa rồi xong mình sẽ giao về cho anh. Và tổng số tiền mình dọn xe này là bao nhiêu tiền thì bình quân một cái dòng xe quay S này khi tay dọn mới lại nó tầm 40 cho đến 60 triệu tùy vô cái món đồ và tình trạng xe của các bạn. Các bạn đừng hỏi mình là dọn cố định một cái xe đó chính xác là bao nhiêu tiền, bởi vì nó sẽ không có mức giá tiền cố định. Khi mà một cái xe được phục dựng lên nó sẽ có 100-1.000 chi tiết để các anh em phục dựng lại. Và khi mà phục dựng lại một cái chiếc xe như vậy thì việc đầu tiên là cái gì? Các bạn dọn zin hay là các bạn chiếc xe này chiếc xe thứ 3 lận. Mình dọn quay S 100 đỏ, rồi cái quay A 100 trắng, rồi này tới chiếc này chiếc thứ 3. Thì ví dụ như là cái quay S 100 đỏ là làm máy 110 xịn, quay S 100 cái quay A 2016 kia là mình dọn lại zin. Và cái xe quay RS vàng này 3 dòng xe 3 tên gọi khác nhau nhưng mà nó đều chung một cái hình dáng, chung một cái công suất máy là 100cc. Và nó đều có chung cái ngoại hình hết, nó chỉ khác là về màu sắc, về tem và dàn áo, còn tất cả khung sườn và dàn áo đều là y chang. Thì cái xe này dọn nó bao nhiêu tiền cũng quên luôn rồi, không nhớ, nhưng mà nằm giá khoảng 50 mấy triệu. Và nó rẻ hơn cái xe quay S100 mình dọn tới 4-5 triệu lận. Bởi vì sao cái xe này dọn rẻ hơn là đầu tiên vô là cái xe này đi lại mâm đúc. Mâm đúc là gì? Là đi bánh mâm. Cái xe quay kia là đi bánh căm. Cho nên là cái mâm đúc này thì mình chỉ cân mâm lại, mình đóng tăng bu sau lại, bánh trước là để nguyên không làm gì hết, thì nó rẻ, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là trên xe này không đi phục nai. Đúng rồi, không đi phục nai, xe kia đi phục nai. Và xe này giống như là dọn theo phong cách là zin lại hết 100%. Anh trai là, đối với anh trai này và đối với mọi người luôn, người ta khi mà nghe một cái xe quay RS dọn 4 mấy 5 mấy triệu thì nó sẽ có cái gì đó nó sai. Nhưng mà không sai, bởi vì mình làm cái gì mình sẽ ghi rõ ràng món đồ đó, là cái thứ nhất. Cái vấn đề thứ hai là các bạn đang là từ một cái xe 100cc các bạn lên thành 110cc và full đồ Thái chứ không phải full đồ Trung Quốc. Cái đó là hai vấn đề khác nhau. Và cái vấn đề thứ ba là khi mà mình ráp lại một cái xe bằng thủ công và mình mua đồ từng món thì dĩ nhiên cái giá thành nó sẽ cao hơn là các bạn mua một cái chiếc xe trong hỏi Honda. Và không phải bất kỳ em dọn hay ai dọn, nhưng mà nếu người khác dọn như em thì dĩ nhiên nó cũng phải cao hơn khi các bạn mua một xe này. Và cái xe này cũng đâu còn ở đâu mua. Thì thực sự xe này có rất là nhiều kỷ niệm với anh trai. Bởi vì anh trai ở Thanh Hóa nhưng mà biển số là 54F32280 là ở Sài Gòn. Giống như là mình bữa anh có nói với mình nhưng mà mình quên mất cái kỷ niệm của ảnh. Ảnh muốn dựng lại và anh cũng nói rất rõ luôn. Anh dọn xong về anh sẽ cất anh ít đi, nhưng mà khi mà anh muốn lấy ra anh đi cái xe nó phải ổn định. Cho nên là mình đi cái xe này rất là nhiều. Mình đi hiện tại tới bây giờ là 150 cây
và máy móc đồ nó nhão nhiễu hết rồi, ok ổn định hết rồi. Thì bây giờ là mình sẽ đi vô phần chính, là mình sẽ review cho các bạn coi thiệt hay và về một cái dòng xe phổ thông thương mại của hãng Honda Việt Nam, nhưng động cơ thì được nâng cấp lên zin mà bền. Thì bây giờ đầu tiên vô ở đây á là về phần dĩ thắng trước, heo dầu trước và phuộc trước. Một cái xe các bạn đi mà muốn được ổn định, an toàn thì cần là cổ phuộc chẵn 3 và cặp mâm này nó phải ngay. Ngay ở đây là sao? Ngay ở đây là nó phải thẳng. Các bạn khi mà các bạn ngồi lên các bạn sử dụng là nó bắt buộc là phải đầm tay lái, nó không xỉu bên phải và nó cũng không đâm bên trái. Đi cái xe qua ổ gà, qua dòm tóc nó cũng không có kêu cụp của việc cổ phuộc chẵn 3. Việc làm cổ phuộc chẵn 3 này là mình làm rất là thường xuyên hàng ngày để mà xử lý cho những cái xe người ta đi lại hàng ngày. Thì khi mà một cái xe dọn như vậy mình cũng sẽ làm cổ phuộc cân chẵn 3 trước. Mình cân trước xong rồi mình mới xả ra lại, mình mới làm cổ phuộc chẵn 3. Tiếp đến là về phần tay dầu thắng và tay thắng là mình sẽ mua full cụm mới. Với cái giá tiền này là tất cả phụ tùng là sẽ thay mới hết. Bởi vì sao thay mới? Đầu tiên luôn cái cúp ben ở trong đây nè. Cái việc các bạn muốn bóp thắng ngon hay không ngon đó là dựa vào cúp ben. Cúp ben khi mà nó quá mục các bạn có thay Ford đó, nó cũng không ngon lành gì hết, bởi vì cái cốt của nó đã mòn. Tiếp đến sợi dây dầu thắng, khi các bạn nếu mà kêu tận dụng lại thì sợi dây dầu thắng tận dụng lại nó sẽ không có chữ nghĩa đẹp như vậy. Đó, thì đây là những cái chữ của sợi dây dầu thắng, nếu mình thay mới thì nó sẽ có được những cái chữ nghĩa đó. Heo dầu, dĩa thắng, Ford, cục canh, tất cả những chi tiết ở đây là mình sẽ thay mới hết toàn bộ để cho nó đẹp. Và một cái mâm á, sơn có đẹp hay không á, là phải phụ thuộc vô là nước sơn và cái độ dày, độ mỏng của màu sơn. Thực sự cái mâm ở đây mình sơn rất là mỏng thì nó mới tôn vinh lên được là một cái xe nó đẹp hay không đẹp. Đó, về màu sắc. Và cặp vỏ ở đây là mình sử dụng cặp vỏ Inu zin của xe này size 7989. Đó, thì khi mà mình thay vỏ và thay phuộc luôn, mình cũng hỏi chủ xe rất là nhiều. Thì chủ xe nói là anh muốn hình dáng bên ngoài tất cả mọi thứ là zin 100% hết cho anh. Bởi vì khi mà cái vấn đề mà một cái xe dọn lên mình luôn tôn trọng chủ xe, mình cần là chủ xe người ta cho ý kiến mình hình dáng, mẫu mã người ta thích như thế nào. Bởi vì xe này là xe của chủ xe người ta chạy chứ không phải xe tay chạy, cho nên là chủ xe chạy rất là quan trọng về cái bề ngoài. Đó, ví dụ bề ngoài người ta nhìn vô đầu tiên người ta chưa biết cái xe chạy ngon, nhưng mà bề ngoài nhìn phải hợp con mắt người ta trước thì người ta mới thích. Tiếp đến thứ hai, mình có thể giới thiệu tới các bạn là bộ chế có thể gọi là bình xăng con. Bộ chế đây là bộ chế của Full 125. Đó, đây là bộ chế Full 125. Thì bộ chế này là bộ chế zin. Đó, mua zin mới chứ không có đồ theo xe. Đồ theo xe nó sẽ không phù hợp với lại cấu hình dọn mới, và tay luôn thích phụ tùng mới, tay không thích những cái bình xăng theo xe. Bình xăng theo xe ai nó ngon không ngon mình không biết, nhưng mà đầu tiên 100% là kim đốt nó sẽ mục và hao mòn. Đó. Tiếp đến là về phần cần thắng, giò đạp và cần số mình sẽ đem đi mình xi bóng để sau này anh trai có sử dụng thời gian sau nó cũng không mòn, không xuống màu. Bởi vì những cái đồ của nó bằng kẽm nó sẽ rất là mau xuống. Thì đây là một cái nét mà trong tất cả những cái dòng xe mà tay dọn tay đều đem đi xi bóng nếu nó màu đen hoặc màu kẽm. Bởi mình thích dọn một cái xe nó sáng như vậy. Nhưng mà mình lại không theo phong cách sến súa là mình sẽ đem xi bóng hết toàn bộ ốc nha. Ốc là vẫn phải ốc zin, nhưng mà cần thắng cần số đồ mình xi bóng để mà đầu tiên là bảo vệ an toàn về cái nước xi. Cái thứ hai nữa là nhìn cái xe nó sáng nhưng mà là vẫn có nét zin của nó. Tiếp đó là về phần bô và phần gác chân và phần thục sau. Thục sau chủ xe cũng yêu cầu là thục sau zin luôn. Đó là phuộc sau đó. Rồi bánh quay nhẹ nhàng êm ái. Tất cả những cái chi tiết cũ trên xe này là chủ xe xác định là bỏ hết, không cần gửi về qua cho anh. Ai cần tay cho người ta thì mình cũng có mấy clip mình sửa chữa hàng ngày đó. Những cái người mà giống như là kinh tế người ta, tay tự thấy là người ta không đủ kinh tế, tay có tặng một số chi tiết ví dụ bô hoặc dàn áo đồ cho người ta, thì mình thay những anh em mà nhận được món quà của anh thì cảm ơn anh luôn. Rồi tiếp đó nó đây là về dàn áo này mình sẽ mua full dàn áo hãng, nó có tem sẵn. Và camera có thể quay giùm anh là từ đây xuống đây để coi thử là nó có những cái gì đặc biệt.
Thì với ở góc cạnh này, màu sắc này và cái thời tiết này, các bạn có thể thấy là về, các bạn thấy nó đẹp không, những cái mí nó liền nữa. Nhưng mà ở trên dàn áo này là mình hiện tại đã dán keo full xe toàn bộ cho anh trai, để mà tránh việc chày xước khi sau này anh trai sử dụng. Thì hồi đó giờ Tây không có thích việc dán keo một chiếc xe, nó không có làm cho xe nó bóng. Bởi vì đi 1-2 năm mình phải dán lại là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là mình có quýnh bóng lên cũng không được, nhưng mà nó sẽ bảo vệ an toàn được cao. Nhưng mà hôm nay mình cũng kiếm được một cái anh trai dán keo là mình vừa ý, và tất cả khách hàng của mình sau khi mà gắn á, mọi người ta cũng vừa ý rất là nhiều. Cho nên là khi mà làm một cái chiếc xe xong là mình sẽ hỏi người ta là có dán keo hay không. Nếu mà anh nào muốn dán keo thì Tây sẽ dán keo đó, và mấy anh dán keo với giá thành rất là rẻ. Tiếp đó là về phần yên xe. Yên xe thì đối với những cái yên này nó không có mắc và cũng không có khó mua, cho nên tất cả những cái yên Tây làm Tây đều mua mới cho một chiếc xe. Bởi vì khi một cái yên mình mua mới thì mình sẽ chủ động được là cái này nó mới, để mình dọn mới. Mà một xe mà nếu mình xài lại yên cũ thì chỗ đó nó sẽ bị xấu, nó không có đẹp đó. Và cái bát yên nào đó giờ anh em dễ hư dễ mục dễ xét cái này nè, nhưng mà mình dọn xe này mình vẫn mua được cái bát yên đó luôn các bạn. Rồi về cụm báo xăng nè, các bạn muốn báo chính xác không báo chính xác á, bắt buộc phải tất cả phải thay cái báo xăng này. Về thùng xăng này là mình thay một cái thùng xăng mới, để làm chi khi mà các bạn gỡ lên đó, các bạn vẫn thấy được cái chỗ này nó đẹp. Mình là người dị ớt nhất khi mà một cái xe đẹp toàn bộ, nhưng mà khi mà dỡ lên cái này nó lem lú, nó xấu, mình rất là ghét cái việc đó. Mình dọn là mình muốn nó đẹp từ trong ra ngoài. Tiếp đó là ổ khóa, thì mình sẽ sử dụng một cái ổ khóa 6 cạnh để mình thay cho cái ổ khóa zin của xe. Sau này về đó độ an toàn độ cao, khó mất xe. Tiếp đó là về bộ nút công tắc, thì mình sẽ thay bộ nút công tắc mới, một cái tim thông số để cho cái dàn bờ cổ đầu đèn rồi nó đẹp và nó ngay ngắn. Đó, bạn lại quay cũng ghê gớm á. Rồi ở đây hỏi quay RS có ra bẩn hay không, thì thực sự quay RS vẫn ra bẩn, vẫn ra những điểm này. Và cái bệnh chung của quay RS, quay A hoặc quay S100 á, là nó sẽ bị rè khúc đây. Các bạn đi lâu là chỗ đây nó sẽ bị rè và nó ra bột ngay chỗ những cái bát này. Mình sẽ xử lý lại cho người ta. Và ví dụ như là dọn một cái xe kỹ hay không á, thì camera có thể chiếu từ đây chiếu xuống nè, chiếu đây nè, chiếu đây chiếu xuống. Anh muốn thấy cái cốt này, em đỡ camera ở đây không, em đỡ camera ở trên nè, em đỡ camera ở trên xuống đó. Mình muốn các bạn thấy ở góc này là cái cốt đó mình vẫn xi. Những cái xe mình làm cái cốt đó mình đều xi. Mình rất ghét cái việc là khi mà dọn một cái xe là không rớt máy. Rất nhiều người hỏi mình vấn đề là em muốn dọn xe mà không rớt máy, em không làm. Em không biết là kinh tế mấy mình không đủ, hoặc là do cái quan điểm mình là không muốn rớt máy. Nhưng mà nếu mà quan điểm mình không muốn rớt máy thì em càng ghét những người đó. Bởi vì một cái xe á, không rớt luôn, không bao giờ chạy ngon. Bởi vì một cái xe nó những cái dòng xe này là ít nhất là trên 10 năm. Cho nên là không thể nào mà các bạn chạy một cái xe máy móc nó ngon nếu mà mình không làm. Rồi em sẽ quay qua bên đây, em giới thiệu chi tiết bên đây cho các bạn coi. Rồi thì chi tiết bên đây á, thì chắc camera đứng ở đây đi, đứng ở đây để mình thấy được gì nè. Em dọn xe em để ý tới nỗi mà không phải các bạn khi mà mua một cái chống nghiêng mới và một cái gác máy mới á, cái xe các bạn dựng chống nghiêng á thì nó sẽ đứng vậy đâu. Cái phạm vi mà cái xe nó nghiêng vậy kêu là đen là nghiêng, là trong phạm vi là chuẩn và cho phép của một chiếc xe. Nhưng mà khi mà mua mới á, hồi bữa em mua mới luôn là cái xe nó nghiêng nhiều vậy nè, là vậy nghiêng quá nhiều là không có đúng. Mình cũng phải sửa lại nữa các bạn. Cho nên là nhiều người ta cứ nghĩ là dọn một cái xe mua mới không lấy gì không ngon và lấy gì không đẹp. Sai rồi. Dọn một cái xe mua mới không, nhưng mà phải biết sửa chữa lại nó. Bởi vì phụ tùng mới nó lệch, phần khung sườn lệch đồ tất cả mọi thứ. Đừng nghĩ là mua mới là sẽ ngon, hoặc là mua mới là sẽ chuẩn, là sẽ đẹp. Cái cách mà các bạn xử lý cái vấn đề, hoặc là xử lý những cái vấn đề mà khi mà các bạn mua những cái phụ tùng mới á, thì nó sẽ nảy sinh ra là dàn áo không ôm,
gác chân, cần thắng cần số đồ không được đẹp, mình phải sửa lại hết. Và việc đó các bạn không thể chủ động trước, bởi vì các bạn không có biết món đồ nó như thế nào để mà chủ động trước. Ví dụ như một cái kẽn quay sách này cũng vậy, khi mà mình thay lại một cái kẽn quay sách mới, dĩ nhiên các bạn cầm nó sẽ êm tay. Cái thứ hai nữa là nó sẽ có được cái độ mềm, độ thun, độ dẻo của cao su rất là khỏe, rất là chắc chắn. Thì nhìn ở góc cạnh này là một mặt khác của chiếc xe, thì các bạn vẫn thấy được là nó đẹp. Thì nó đẹp ở chỗ nào? Nó đẹp ở chỗ là chủ xe người ta thích, người ta thích nó. Mà nó đẹp chỗ nào? Nó đẹp là những kỷ niệm của người ta. Người ta sẽ có những kỷ niệm riêng về một cái dòng xe này. Nếu mà các bạn có tiền, các bạn có thể dọn quay Thái, các bạn có tiền có thể dọn rim Thái. Nhưng mà khi mà các bạn có tiền, các bạn không có lấy được lại là anh bạn mình, anh cho mình một cái chiếc này. Nó là như vậy. Cho nên là người ta thích dọn lại những cái xe này. Và nói chung là những cái dòng xe nào mà gắn bó với người ta sẽ dọn lại. Thì hiện tại, trong thời điểm hiện tại thì em chỉ dọn được những cái dòng quay rim ẹt, full neo, full X, quay 125. Còn những cái dòng xe cúp và xe 67 thì em không biết dọn. Và em nói thẳng luôn là em không biết dọn, chứ không phải là em không dọn. Những phụ tùng đó mua rất là khó tìm và rất là khó khăn khi gặp phải về vấn đề xe đó. Tiếp đó ở đây là em muốn nói về phần máy. Nếu mà thực sự khi mà làm một cái xe, nó sẽ có những trục trặc về phần máy, về phần bên ngoài mà mình không bao giờ đoán biết trước được. Thì bây giờ ví dụ em có thể quay sơ đầu lòng ở đây cho mọi người coi là với tình trạng bây giờ, khi mà em chạy là bữa giờ được 2 tháng chạy thử xe này, thì tất cả nhớt nhau, đầu lòng không xì không chảy. Thì bây giờ nếu mà đi một thời gian sau mà gửi về quê chủ xe đi 1 năm 2 năm nó bị cái gì rồi sao? Thì khi mà vấn đề đi 1 năm 2 năm mà nó bị cái gì á, thì mình xin phép anh chủ xe làm phiền anh gửi cái xe vô lại cho em để mà em khắc phục lại những cái điểm sai sót của em. Chứ bây giờ nếu mà em làm cái xe mà trong vòng mấy tháng em đi nó không bị, hoặc là em vừa gửi về cho anh nó bị, thì giống như là em không có biết trước được là nó sẽ bị hay không bị. Vì một cái xe mình đáp lại mà các bạn, mình phục dựng mới lại, bây giờ nó không chảy nhớt, bây giờ nó không kêu cò, bây giờ nó không kêu nồi, thì bây giờ em chỉ dùng hết khả năng của em canh sao mà cho nó ngon nhất đối với chiếc xe của các bạn. Em không thể nào mà làm hơn được nữa. Em muốn làm hơn nó cũng không được, bởi vì đây là mình phục dựng lại một cái xe zin và máy móc zin hết. Và bây giờ hiện trạng là đầu lòng khô, nhớt khô, bên nồi bên lửa đồ nó khô, nó chưa chảy nhớt và nó không tươm nhớt hơi trên lòng, trên đầu hoặc là giữa mặt tiếp xúc hai mặt cu lắp. Thì em không thể nào em khắc phục được cho các bạn. Và khi mà các bạn nào mà đã từng dọn xe ở anh Tây đều hiểu là cái chế độ mà bảo hành và trách nhiệm của các bạn mình sẽ rất là cao. Cho nên khi anh em coi clip này, anh em phải hiểu và cảm thông cho mình. Có bất cứ trục trặc gì thì các bạn cứ gửi xe vô, mình sẽ phục dựng lại, phải canh chỉnh đồ lại cho các bạn một cách mà ok nhất, đàng hoàng nhất. Đó, mình sẽ không bao giờ mà tại bị thì là mình không thích vấn đề đó. Bởi vì nguyên toàn bộ một chiếc xe là mình làm, mình tạo nên. Đó. Thì kết thúc chương trình dọn quay RS hôm nay, mình xin gửi lời cảm ơn và chúc toàn bộ mọi người khi mà xem kênh Tây Côn Điển có sức khỏe thật nhiều, thật tốt, để mà vui vẻ trong cuộc sống. Mình ở đây mình làm kênh là không phải về xe không, mà có thể là nhiều vấn đề khác nó liên quan tới xe. Nó sẽ là một cái nhìn nhận chung về tất cả mọi ngành nghề, nó sẽ đều có liên quan với nhau hết. Thì khi mà anh em nào mà coi kênh Tây Côn Điển của mình thấy hay thì anh em có thể bấm subscribe cho mình. Khi anh em nào mà thấy có những cái nào mà muốn đóng góp với mình thì có thể góp ý với mình. Còn nếu mà anh em coi mà thấy không thích mình thì anh em có thể bấm qua để mà khỏi làm phiền tới nhau. Rồi chào tạm biệt mọi người, chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ. Chào 500 anh em YouTube. Thì anh em thắc mắc là bình thường em làm mẫu xe xong em gửi về tỉnh cho khách như thế nào đúng không? Thì bình thường em làm mẫu xe xong em gửi về tỉnh á, là cái việc mà kiểm tra xe hoàn thiện 100% hết là bắt buộc. Thì sau khi mà xe hoàn thiện trong 100% hết thì em sẽ chạy đi gửi.
Thì em gửi là ở trong Quân đội Nhân dân Việt Nam, rất là tính và rất là chuyên nghiệp, là người ta sẽ giao tận nhà cho các bạn. Cho nên là giao tận nhà và đóng thùng gỗ luôn nha, đóng thùng gỗ như các bạn mua mấy xe nhập Ý, xe thùng, xe Nhật Thái xưa vậy đó. Thì bây giờ là em sẽ đi gửi cái xe quay RS 2280 này về ngoài Thanh Hóa. Đó, đây nè. Ở khu quân đội đó thì ở trong đây người ta không cho quay phim. Các bạn thấy bảy quân đội nhân dân không? Đó thì bây giờ là tới đây là mình xin phép mình tắt thôi. Ở quân đội nhân dân Việt Nam nè, là tới đây là người ta không cho quay phim nữa. Rồi thì giờ là mình chào mọi người. Đó, hoàn thiện hết. Thì bữa giờ là mình để mình chạy thử rồi xong là giờ mình sẽ gửi về cho anh trai chủ xe đó. Rồi chào mọi người, chào 500 em.